Chào mừng các bạn đến với hành trình khám phá những hang động kỳ bí nhất dưới lòng đất. Mình là Sang, và hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau lặn sâu để tìm hiểu về những kỳ quan thiên nhiên đặc biệt mà trái đất ban tặng. Ẩn mình dưới lớp đất đá, những hang động này không chỉ là công trình vĩ đại của tự nhiên, mà còn chứa đựng vô vàn câu chuyện, truyền thuyết và bí ẩn chưa ai hiểu hết. Có những hang động phát sáng như dải ngân hà, có hang động lưu giữ lịch sử loài người từ hàng chục ngàn năm trước. Hãy cùng mình khám phá ngay bây giờ nhé! Đừng rời mắt khỏi màn hình, vì chuyện hành trình này sẽ đưa các bạn đến những nơi mà ít ai có cơ hội đặt chân tới. Đầu tiên, hãy cùng mình ghé thăm hang Sơn Đoòng, hang động lớn nhất thế giới, một kỳ quan thiên nhiên mà không phải ai cũng có cơ hội đặt chân tới trong đời. Nằm sâu trong rừng già Quảng Bình, Việt Nam, Sơn Đoòng được bao bọc bởi những cánh rừng nguyên sinh rậm rạp, nơi mà thiên nhiên vẫn giữ được nét hoang sơ, bí ẩn. Hang động này được phát hiện lần đầu vào năm 1991 bởi một người dân địa phương tên là Hồ Khanh, khi ông tình cờ tìm thấy lối vào trong một lần đi rừng. Tuy nhiên, phải đến năm 2019, các nhà khoa học quốc tế mới chính thức khảo sát và công nhận quy mô khổng lồ của hang động này, mở ra một chương mới cho ngành du lịch mạo hiểm Việt Nam. Sơn Đoòng nhanh chóng trở thành niềm tự hào của Việt Nam, thu hút sự chú ý của truyền thông quốc tế và là điểm đến mơ ước của hàng triệu du khách trên khắp thế giới. Hang Sơn Đoòng có chiều dài hơn 9 km, với những đoạn hang cao tới 200 m và rộng gần 150 m, đủ để chứa một tòa nhà 40 tầng, thậm chí có thể so sánh với những đại lộ lớn nhất thế giới. Khi đặt chân vào hang, bạn sẽ có cảm giác như lạc vào một thế giới hoàn toàn khác biệt, nơi ánh sáng mặt trời len lỏi qua các lỗ sụt khổng lồ trên trần hang, tạo nên những khu rừng nguyên sinh dưới lòng đất vô cùng kỳ ảo. Hệ sinh thái trong hang vô cùng độc đáo, với cây xanh mọc lên từ lòng đất, những dòng suối ngầm trong vật và cả những loài động vật quý hiếm, thậm chí có những loài chưa từng được ghi nhận ở bất kỳ nơi nào khác trên thế giới. Những khối thạch nhu khổng lồ, bức tường đá dựng đứng và tiếng nước chảy róc rách vang vọng trong không gian rộng lớn tạo nên một khung cảnh vừa hùng vĩ vừa huyền bí, khiến ai cũng phải choáng ngợp. Để khám phá hết vẻ đẹp của Sơn Đoòng, bạn sẽ phải băng qua những con suối ngầm lành buột, leo qua những tảng đá trơn trượt và đối mặt với nhiều thử thách, nhưng tất cả đều xứng đáng để tận mắt chứng kiến kỳ quan này. Không chỉ là một kỳ quan thiên nhiên, Sơn Đoòng còn lưu giữ nhiều dấu tích khảo cổ học quý giá, giúp các nhà khoa học nghiên cứu về lịch sử hình thành của trái đất và sự phát triển của con người qua hàng triệu năm. Các vách đá trong hang như những trang sách mở, ghi lại dấu vết của hàng triệu năm kiến tạo địa chất. Mọi lớp đá là một câu chuyện về sự biến đổi không ngừng của tự nhiên. Nếu bạn là người yêu thích khám phá, Sơn Đoòng chắc chắn sẽ khiến bạn không thể nào quên, bởi mỗi bước chân đều là một trải nghiệm mới mẻ và đầy bất ngờ. Đứng giữa lòng hang rộng lớn, ngước lên nhìn những tia sáng nhỏ bé chiếu xuyên qua trận đá, mình thực sự cảm nhận được sự nhỏ bé của con người trước thiên nhiên hùng vĩ và càng thêm trân trọng những giá trị mà thiên nhiên ban tặng. Để vào được Sơn Đoòng, bạn phải chuẩn bị kỹ lưỡng cả về thể lực lẫn tinh thần, bởi hành trình này không hề dễ dàng và đòi hỏi sự kiên trì, bền bỉ. Hành trình trekking xuyên rừng, băng qua suối, đối mặt với thời tiết khắc nghiệt, địa hình hiểm trở là những thử thách không dành cho người yếu tim, nhưng cũng chính vì thế mà cảm giác chinh phục lại càng trở nên đặc biệt. Đổi lại, bạn sẽ được thưởng ngoạn một trong những cảnh quan ngoạn mục nhất thế giới, nơi mà mỗi góc nhìn đều khiến bạn phải trầm trồ thán phục trước sự sáng tạo kỳ diệu của thiên nhiên. Sơn Đoòng rộng đến mức có thể chứa cả một chiếc máy bay Boeing 747. Đây thực sự là một phép màu của tự nhiên, một không gian khổng lồ mà khó ai có thể tưởng tượng nổi nếu chưa từng tận mắt chứng kiến. Nếu có dịp, mình khuyên các bạn nhất định phải thử một lần đặt chân đến Sơn Đoòng để cảm nhận sự kỳ vị và bí ẩn của hang động này, cũng như thử thách chính bản thân mình. Đó không chỉ là chuyến đi du lịch thông thường, mà còn là hành trình vượt qua chính mình, khám phá những giới hạn mới của bản thân và học cách hòa mình vào thiên nhiên hoang dã. Các tour du lịch vào Sơn Đoòng đều giới hạn số người tham gia mỗi năm, nhằm giữ cho hang động luôn hoang sơ, sạch đẹp và tránh tác động xấu đến hệ sinh thái quý giá bên trong. Điều này không chỉ giúp bảo tồn giá trị tự nhiên và văn hóa cho thế hệ mai sau, mà còn góp phần nâng cao ý thức bảo vệ môi trường của mỗi du khách khi đến đây. Hành trình khám phá Sơn Đoòng thực sự là một trải nghiệm đời đời, dành cho những ai đam mê khám phá, yêu thiên nhiên và muốn thử thách bản thân trước những điều kỳ diệu nhất mà trái đất mang lại. Tiếp theo, mình sẽ đưa các bạn đến New Zealand, nơi có hang động Waitomo Glowworm nổi tiếng với hiện tượng phát sáng kỳ ảo của hàng triệu con đom đóm. Khi bước vào hang Waitomo, bạn sẽ cảm giác như đang du hành trong một dải ngân hà thu nhỏ. Những con đom đóm nhỏ bé phát ra ánh sáng xanh dịu dàng, lấp lánh trên trần và vách đá, tạo nên khung cảnh huyền ảo không thể diễn tả bằng lời. Điều đặc biệt ở Waitomo Glowworm là bạn có thể ngồi thuyền trôi trên dòng sông ngầm, thưởng thức không gian yên tĩnh, chỉ có tiếng nước và ánh sáng lấp lánh từ hàng triệu đom đóm. Cảm giác ấy khiến mình như lạc vào một thế giới cổ tích, nơi mọi lo toan đều bị bỏ lại phía sau. Đom đóm ở đây là loài Arachnocampa luminosa, chỉ sinh sống tại New Zealand. Chúng dùng ánh sáng để thu hút côn trùng,
tạo thành những vết sáng kéo dài như các sợi dây thủy tinh tuyệt đẹp. Sự kết hợp giữa thiên nhiên và sinh vật đã biến Waitomo thành một tác phẩm nghệ thuật sống động. Khi ngước nhìn lên trần hàng, bạn sẽ thấy hàng triệu ánh đèn nhỏ li ti như những ngôi sao trên bầu trời đêm. Dù đã xem qua nhiều hình ảnh, video, nhưng cảm giác tận mắt chứng kiến vẫn vô cùng khác biệt. Hành trình khám phá hang Waitomo không chỉ là ngắm cảnh, mà còn là dịp để hiểu thêm về mối liên kết giữa các sinh vật nhỏ bé với môi trường tự nhiên. Đom đóm phát sáng nhờ một quá trình hóa học đặc biệt, giúp chúng tồn tại và phát triển trong bóng tối vĩnh cửu của hang động. Ở đây bạn cũng có thể nghe những câu chuyện truyền thuyết của người Maori về các hang động ánh sáng và linh hồn tổ tiên. Để bảo vệ môi trường sống cho đom đóm, chính quyền New Zealand đã hạn chế số lượng khách tham quan, kiểm soát ánh sáng nhân tạo và tiếng ồn. Nhờ đó, hệ sinh thái trong hang vẫn giữ được vẻ nguyên sơ và đom đóm có thể phát triển khỏe mạnh. Nếu có dịp đến New Zealand, các bạn đừng bỏ lỡ cơ hội ghé thăm hang động này nhé. Chắc chắn các bạn sẽ bị cuốn hút bởi vẻ đẹp kỳ ảo và những khoảnh khắc lung linh không thể tìm thấy ở bất kỳ nơi nào khác. Bây giờ chúng ta sẽ cùng khám phá hệ thống hang động dài nhất thế giới, hang động Mammoth ở Kentucky, Mỹ. Đây là một trong những kỳ quan thiên nhiên vĩ đại nhất của nước Mỹ, thu hút hàng triệu du khách và nhà thám hiểm từ khắp nơi trên thế giới mỗi năm. Tổng chiều dài đã được khám phá lên tới hơn 650 km. Điều này khiến Mammoth trở thành hệ thống hang động lớn nhất từng được ghi nhận trên hành tinh, và các nhà khoa học tin rằng vẫn còn nhiều đoạn chưa được phát hiện nằm sâu trong lòng đất. Được mệnh danh là mê cung dưới lòng đất, Mammoth là nơi mà bất kỳ ai đam mê thám hiểm đều muốn một lần đặt chân đến. Không chỉ là điểm đến cho những người yêu thích phiêu lưu, nơi đây còn là nguồn cảm hứng bất tận cho các nhà nghiên cứu và nhiếp ảnh gia. Hang động Mammoth nổi bật với quy mô khổng lồ và cấu trúc phức tạp, những căn phòng rộng lớn nối tiếp nhau, tạo nên một thế giới ngầm kỳ bí mà con người chỉ mới khám phá được một phần nhỏ. Bên trong là hàng ngàn lối đi đan xen, nhiều tầng lớp và hàng loạt nhánh nhỏ dẫn đến những căn phòng bí ẩn chưa ai đặt tên. Mọi ngã rẽ đều mở ra một hành trình mới, khiến cho việc khám phá Mammoth giống như giải một câu đố không hồi kết. Mỗi khu vực lại có một vẻ đẹp riêng, từ các khối thạch nhù lấp lánh, suối ngầm cho tới những vòm đá khổng lồ. Ánh sáng yếu ớt phản chiếu trên các bề mặt đá tạo nên khung cảnh huyền ảo, khiến bạn có cảm giác như đang lạc vào một thế giới khác biệt hoàn toàn với bên ngoài. Khi bước vào Mammoth, mình có cảm giác như đi lạc vào một thành phố dưới lòng đất. Không gian rộng lớn, những mái vòm cao vút và các hành lang nối liền nhau khiến nơi đây giống như một mê cung khổng lồ được thiên nhiên kiến tạo qua hàng triệu năm. Có những hành lang dài bất tận, các ngã rẽ bất ngờ và những căn phòng rộng lớn mà ánh sáng đèn pin không thể soi hết. Đôi khi, bạn sẽ cảm nhận được sự tĩnh lặng tuyệt đối, chỉ còn tiếng bước chân vang vọng giữa lòng đất sâu thẳm. Hang Mammoth còn nổi tiếng với lịch sử lâu đời, từng là nơi sinh sống của người bản địa từ hàng ngàn năm trước. Những dấu tích cổ xưa vẫn còn in đậm trên các vách đá, kể lại câu chuyện về những nền văn hóa đã từng tồn tại nơi đây. Các nhà khảo cổ đã tìm thấy nhiều hiện vật quý giá như công cụ lao động, xương động vật và dấu vết của người tiền sử trên vách đá. Những phát hiện này giúp chúng ta hiểu hơn về cuộc sống, tín ngưỡng và sự thích nghi của con người với môi trường khắc nghiệt dưới lòng đất. Không chỉ là nơi lưu giữ lịch sử, Mammoth còn có hệ sinh thái đa dạng với các loài động vật thích nghi với bóng tối như cá mù, dơi và côn trùng đặc hữu. Những sinh vật này đã tiến hóa qua hàng ngàn năm để tồn tại trong môi trường không có ánh sáng, tạo nên một thế giới sinh học độc đáo chỉ có ở đây. Nhiều phần của hang động vẫn chưa được khám phá hết, các đoàn thám hiểm vẫn không ngừng tìm kiếm những lối đi mới. Mọi chuyến đi là một hành trình đầy thử thách, đòi hỏi sự kiên trì, kỹ năng và lòng dũng cảm của các nhà thám hiểm. Tham quan Mammoth, bạn sẽ được trải nghiệm cảm giác hồi hộp khi đi qua những đoạn đường hẹp, băng qua sông ngầm hay khám phá các phòng lớn với tiếng vọng kỳ lạ. Đôi khi chỉ cần một tiếng động nhỏ cũng có thể vắng xa, tạo nên cảm giác vừa kỳ bí vừa choáng ngợp. Ngoài ra, Mammoth còn là địa điểm lý tưởng cho các hoạt động du lịch mạo hiểm như leo núi trong hang, cắm trại dưới lòng đất hay tham gia các tour khám phá kéo dài nhiều ngày. Những trải nghiệm này không chỉ giúp bạn rèn luyện thể lực mà còn mở rộng tầm mắt về thế giới tự nhiên kỳ diệu. Hang Mammoth cũng là nơi các nhà khoa học nghiên cứu về địa chất, thủy văn và động vật học. Những nghiên cứu này đóng vai trò quan trọng trong việc bảo tồn hệ sinh thái và tìm hiểu về sự thay đổi của môi trường qua thời gian. Nhờ đó, chúng ta có thêm nhiều kiến thức quý giá về sự hình thành của trái đất và sự tiến hóa của các loài sinh vật. Những hóa thạch, lớp đá và dòng nước ngầm ở đây là những bằng chứng sống động về lịch sử hàng triệu năm của hành tinh. Đối với mình, Mammoth không chỉ là một hang động, mà còn là biểu tượng cho sự kiên trì khám phá của con người và sức mạnh của thiên nhiên. Mỗi bước chân trong hang là một lần cảm nhận sự nhỏ bé của mình trước vũ trụ rộng lớn. Nếu có cơ hội, các bạn đừng ngần ngại thử sức với hành trình chinh phục mê cung dưới lòng đất này nhé. Đây là nơi mà bạn sẽ học được cách vượt qua nỗi sợ hãi, thử thách bản thân và khám phá những điều kỳ diệu mà thiên nhiên ban tặng. Đây chắc chắn là một trải nghiệm không thể nào quên, để lại dấu ấn sâu đậm trong ký ức của bất kỳ ai từng đặt chân đến Mammoth. Hãy chuẩn bị tinh thần cho một chuyến phiêu lưu kỳ thú và đầy cảm hứng.
Chúng ta sẽ tiếp tục hành trình đến châu Âu, nơi những kỳ quan thiên nhiên luôn khiến con người phải trầm trồ kinh ngạc. Ở đây, ẩn mình giữa núi rừng hùng vĩ là hang động băng lớn nhất thế giới, IJsselmeer tại Áo, một điểm đến độc đáo mà bất cứ ai yêu thích khám phá cũng đều ao ước được đặt chân tới. Cái tên IJsselmeer có nghĩa là thế giới của những người khổng lồ băng giá, gợi lên hình ảnh về một vương quốc lạnh lẽo, bí ẩn và đầy mê hoặc. Khi đặt chân vào đây, mình cảm giác như bước vào một cung điện băng lộng lẫy, nơi mọi thứ đều được điêu khắc từ băng và ánh sáng. Hang động IJsselmeer trải dài hơn 42 km, là một mê cung khổng lồ dưới lòng đất với vô số ngóc ngách và hành lang băng giá. Hang nằm sâu trong dãy núi Tennengebirge, giữa khung cảnh thiên nhiên hoang sơ, hùng vĩ của nước Áo. Tuy nhiên, chỉ khoảng 1 km đầu tiên của hang động được mở cửa cho khách du lịch. Đây cũng là đoạn đẹp nhất, nơi tập trung những khối băng khổng lồ và kỳ vị nhất. Những khối băng này có hình thù kỳ lạ, đôi khi giống như những tác phẩm điêu khắc trừu tượng, với các cột băng lấp lánh như pha lê dưới ánh đèn. Mỗi mùa đông, khi tuyết tan chảy từ bên ngoài len lỏi vào trong hang, các khối băng lại được tái tạo, làm mới và lớn dần lên theo năm tháng. Nhờ vậy, IJsselmeer luôn sở hữu những tác phẩm nghệ thuật tự nhiên tuyệt đẹp, không bao giờ lặp lại, khiến du khách mỗi lần ghé thăm đều phải ngỡ ngàng. Ngay khi bước vào IJsselmeer, mình cảm nhận rõ rệt không khí lạnh buốt, hơi thở hóa thành làn sương mờ trong không gian tĩnh lặng. Mùi đá và băng quyền vào nhau, tạo nên một cảm giác rất đặc biệt, vừa nguyên sơ vừa huyền bí. Các khối băng trong hang có màu trắng xanh, đôi khi ánh lên sắc lầm kỳ ảo như những viên ngọc quý. Khi ánh sáng chiếu vào, băng phát sáng lung linh, tạo thành những dải màu rực rỡ, khiến cả không gian như bừng tỉnh giữa lòng núi tới. Khung cảnh ấy khiến mình liên tưởng đến những câu chuyện cổ tích về vương quốc băng tuyết, nơi mọi thứ đều huyền ảo và kỳ diệu. Có những cột băng cao tới hơn 20 mét, sừng sững như những trụ cột của một lâu đài cổ xưa. Chúng đứng giữa lòng hang như những vị thần canh giữ bí mật của thiên nhiên, khiến ai cũng phải ngước nhìn thán phục. Điều đặc biệt là mỗi năm, hình dạng các khối băng lại thay đổi do tác động của nhiệt độ, dòng nước và thời tiết, tạo nên sự biến hóa không ngừng. Chính vì vậy, mỗi lần quay lại IJsselmeer, du khách đều có cảm giác mới lạ, như được khám phá một thế giới hoàn toàn khác. Đường đi trong hang có những đoạn trơn trượt, băng phủ dày, khiến việc di chuyển trở nên thử thách. Du khách phải bám dây thừng để giữ thăng bằng, từng bước chân đều phải cẩn trọng, nhưng chính những thử thách ấy lại làm tăng cảm giác phiêu lưu, khiến chuyến đi trở nên đáng nhớ hơn bao giờ hết. Để bảo vệ môi trường trong hang, ban quản lý đặt ra nhiều quy định nghiêm ngặt nhằm giữ gìn sự nguyên sơ của nơi này. Tất cả du khách đều không được chụp ảnh bằng đèn flash, không mang theo đồ ăn thức uống và phải tuân thủ hướng dẫn của các hướng dẫn viên chuyên nghiệp. Nhờ sự quản lý chặt chẽ này, IJsselmeer luôn giữ được vẻ đẹp nguyên sơ, tinh khiết và không bị tác động bởi con người. Bước vào đây, bạn sẽ cảm nhận được sự trong lành, tĩnh lặng và thuần khiết hiếm có giữa thế giới hiện đại ồn ào. Ngoài vẻ đẹp tự nhiên, IJsselmeer còn là nơi lưu giữ nhiều câu chuyện kỳ bí và truyền thuyết hấp dẫn. Người dân địa phương kể rằng nơi đây từng là nơi trú ngụ của các vị thần băng giá, những linh hồn cổ xưa và cả những câu chuyện ma quái truyền từ đời này sang đời khác. Tham quan IJsselmeer vào mùa hè là một trải nghiệm vô cùng đặc biệt, khi bên ngoài trời nắng nóng mà bên trong hang lại lạnh giá như mùa đông. Sự tương phản rõ rệt giữa hai thế giới, chỉ cách nhau một cánh cửa khiến ai cũng phải ngạc nhiên và thích thú. Không chỉ có băng tuyết, hệ sinh thái trong hang cũng rất đa dạng, là nơi sinh sống của nhiều loài động thực vật đặc hữu. Từ các loài dơi, vi khuẩn, nằm cho đến những sinh vật nhỏ bé chỉ tồn tại trong môi trường băng giá, tất cả tạo nên một thế giới sống động và bí ẩn. Nếu bạn là người đam mê khám phá, yêu thích thiên nhiên và muốn trải nghiệm cảm giác bước vào một thế giới hoàn toàn khác biệt, thì IJsselmeer chắc chắn là điểm đến không thể bỏ qua trong hành trình của mình. Hãy thử một lần đến IJsselmeer để cảm nhận sự kỳ vị của thiên nhiên và lưu giữ cho mình những kỷ niệm khó quên. Bạn sẽ hiểu vì sao nơi đây được gọi là vương quốc băng tuyết giữa lòng nước Áo, một kỳ quan thực sự của thế giới tự nhiên.